Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Nga nói chiến thắng ở Bakhmut sẽ tạo đà cho nhiều cuộc tấn công hơn. Hãng tin AP nghi vấn Ukraine đang dùng khí tài giả đánh lừa Nga trên chiến trường. Trung Quốc nói bàn tay vô hình thúc đẩy xung đột ở Ukraine, Nga lập tức chỉ đích danh Mỹ. Đáng chú ý, Belarus nói Ukraine hoạt động phá hoại ở nước mình. Chuyên gia cảnh báo bùng nổ một cuộc xung đột mới. Tin tức khác đáng quan tâm, Quốc hội Anh lo ngại kho vũ khí cạn kiệt có thể gây rủi ro an ninh quốc gia. Triều Tiên nổi đoá với một cảnh báo xanh dờn từ Mỹ, đó là gì? Kinh hoàng tai nạn liên hoàn trên cao tốc ở Nam Phi. Cố vấn Thủ tướng nói Nhật Bản sẽ biến mất nếu không giải quyết được vấn đề sinh đẻ. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức đáng chú ý liên quan đến xung đột Đông Âu cùng nhiều diễn biến khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Tình hình ở tử địa Bakhmut vẫn đầy cam go và ác liệt. Hôm 7 tháng 3, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết chiến thắng ở Bakhmut rất quan trọng vì nó sẽ tạo lỗ hổng trong hệ thống phòng thủ của Ukraine, đồng thời cho phép đội quân xứ Bạch Dương tiến hành các hoạt động tấn công sâu hơn vào lãnh thổ của Kiev. Các lực lượng Nga đã tiến hành chiến dịch khốc liệt suốt nhiều tháng để giành quyền kiểm soát thành phố Bakhmut với hy vọng mở đợt tiến công quan trọng đầu tiên kể từ mùa hè năm ngoái. Theo Reuters, trong bài phát biểu trên truyền hình Nga, ông Shoigu đã khẳng định Moscow tiếp tục theo đuổi mục tiêu giành lấy Bakhmut. Thành phố này vốn là tấm khiên quan trọng để bảo vệ quân đội Ukraine hoạt động ở vùng Donbass. Việc kiểm soát tử địa này sẽ cho phép Nga tiến hành các đợt tấn công tiếp theo sâu vào trong tuyến phòng thủ của Ukraine. Nga đã tuyên bố chủ quyền với hai vùng Donetsk và Luhansk ở miền Đông, bất chấp Kiev và phương Tây bác bỏ. Ông Shoigu cũng nói rằng phương Tây đang tăng cường cung cấp vũ khí cho Ukraine, nhưng điều đó sẽ không thay đổi cục diện chiến trường. Bộ trưởng nhấn mạnh, sự hỗ trợ mà các nước NATO dành cho Ukraine sẽ không đem đến thành công cho nước này. Ông cũng nói rằng lực lượng Nga đang gây tổn thất nặng nề cho quân đội Ukraine. Cả Kiev và Moscow đều tuyên bố đã tiêu diệt một số lượng đáng kể quân địch trong trận chiến giành Bakhmut. Reuters không thể xác minh các thông tin về tổn thất trên chiến trường, trong khi các nhà phân tích quân sự hoài nghi về các tuyên bố của Nga và Ukraine. Tuy nhiên, họ đều thừa nhận rằng cuộc chiến kéo dài nhiều tháng để giành quyền kiểm soát Bakhmut đã trở thành một trong những chiến dịch đẫm máu nhất kể từ khi xung đột bùng nổ. Theo AP, cuộc chiến của Nga ở Ukraine đã làm gia tăng nhu cầu sử dụng vũ khí và phương tiện quân sự. Nhiều đối tác đã viện trợ khí tài, giúp Kiev tự vệ. Xung đột cũng chứng kiến sự gia tăng nhu cầu sử dụng phương tiện vũ khí giả. Đây là vật phẩm được thiết kế để đánh lừa kẻ địch. Chúng thường được làm bằng chất liệu nhẹ, dễ dàng di chuyển và có thể được bơm hơi nhanh chóng để tạo hình dạng và kích thước giống mục tiêu thật. Theo AP, kể từ năm ngoái, tức thời điểm xung đột ở Ukraine nổ ra, hoạt động kinh doanh của một công ty sản xuất vũ khí giả đã tăng 30%. Cụ thể, công ty công nghệ Inflatech của Cộng hòa Séc đã sản xuất hơn 30 loại vũ khí giả bơm hơi, từ xe tăng đến xe bọc thép và cả máy bay vũ khí cỡ lớn. Đơn vị này còn sản xuất các phiên bản giả của hệ thống tên lửa HIMARS do Mỹ sản xuất. Giám đốc điều hành của Inflatech, Wojciech Bresser không xác nhận liệu Ukraine có dùng vũ khí giả trong cuộc chiến với Nga hay không. Ông chỉ nói rằng hoạt động kinh doanh của công ty đã tăng hơn 30% vào năm ngoái. Lãnh đạo Inflatech kỳ vọng mức độ tăng trưởng sẽ tiếp tục tăng gấp đôi trong ít nhất 3 đến 5 năm nữa. Mặc dù không trực tiếp bình luận về hoạt động hỗ trợ Ukraine, nhưng vị giám đốc đã úp mở rằng tôi nghĩ rằng nếu muốn hỗ trợ một quốc gia đối tác đang gặp khó khăn, thì chúng tôi sẽ gửi cho họ các vũ khí giả của mình. Nếu chưa có, chắc chắn họ sẽ nhận được các phương tiện chiến đấu đặc biệt. Công ty Inflatech có trụ sở tại thị trấn Dezhyn, hiện sản xuất tới 50 vũ khí giả mỗi tháng. Chúng được bán cho một số quốc gia thành viên NATO với sự chấp thuận của chính phủ các nước. Đơn vị này sản xuất các khí tài bằng chất liệu nhẹ, chẳng hạn như tơ nhân tạo. Tổng trọng lượng của một chiếc xe tăng giả chỉ vào khoảng 100 km. Chỉ cần 4 người lính bơm hơi, phương tiện có thể phồng lên trong vòng 10 phút. Các vũ khí giả có thể đóng góp đáng kể vào hoạt động chiến đấu thông qua khả năng đánh lừa quân địch. Đối phương có thể tin rằng đã xác định chính xác mục tiêu có giá trị và dùng tên lửa đắt tiền để tiêu diệt. Các khí tài mồi nhử ban đầu được phát triển cho mục đích huấn luyện. Chúng có thể có giá lên tới 100.000 đô la Mỹ mỗi chiếc.
Hôm 7 tháng 3, Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương đã nói rằng có một bàn tay vô hình đang thúc đẩy xung đột ở Ukraine. Bình luận về phát biểu trên, Nga cho rằng Bộ trưởng Trung Quốc đang nói đùa. Cụ thể, Ngoại trưởng Trung Quốc nói rằng khủng hoảng ở Ukraine dường như đang được thúc đẩy bởi một bàn tay vô hình. Họ muốn mở rộng và leo thang xung đột để phục vụ các chương trình nghị sự địa chính trị nhất định. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, Nga không đồng quan điểm với đối tác Trung Quốc. Đây tất nhiên là trò đùa, mọi người đều biết rõ đó là trò đùa gì. Không có bàn tay vô hình nào ở đây cả, đó là bàn tay hữu hình của Mỹ. Washington không muốn kết thúc cuộc chiến. Nga đã nhiều lần chỉ trích Mỹ và các đồng minh đang dùng Ukraine để chống lại nước này, mặc Kiev và phương Tây bác bỏ. Ông Peskov cũng cho biết Moscow đang rất chú ý đến kế hoạch hòa bình 12 điểm cho Ukraine mà Bắc Kinh công bố vào tháng trước. Một quốc gia lớn, khổng lồ, hùng mạnh và có thẩm quyền như Trung Quốc không thể không có tiếng nói của riêng mình về những vấn đề nổi bật trong chương trình nghị sự thế giới. Chúng tôi rất chú ý đến tất cả đề xuất hòa bình từ Bắc Kinh, ông Peskov nói. Theo Reuters, dòng điều tôn trọng trên phản ánh sự phụ thuộc ngày càng tăng của Moscow vào Trung Quốc giữa lúc phương Tây cố gắng cô lập Nga và trừng phạt nền kinh tế của nước này bằng các biện pháp trừng phạt. Theo TASS đưa tin, trong cuộc trao đổi với chỉ huy lực lượng vũ trang Nga, Bộ trưởng Quốc phòng nước này ông Sergei Shoigu hôm 7 tháng 3 cho rằng tập thể các nước phương Tây do Mỹ lãnh đạo đã phát động một cuộc chiến thông tin vô kỷ luật nhằm chống lại Nga, đồng thời khẳng định chính Moscow đã có công lớn trong việc đánh bại chủ nghĩa phát xít ở châu Âu. Mỹ và các đồng minh phương Tây đã tung ra một cuộc chiến thông tin hoàn toàn vô nguyên tắc để chống lại Nga. Các đối thủ của chúng ta đã ngang nhiên và trơ trẽn khi tuyên truyền những luận điệu dối trá cho rằng chính họ đã đánh bại chủ nghĩa phát xít và kết thúc Thế chiến II. Ông Shoigu nói trước khi thảo luận về hoạt động quân sự và chính trị trước thềm lễ kỷ niệm 78 năm ngày chiến thắng 9 tháng 5. Mọi nỗ lực bóp méo lịch sử đều phải chấm dứt. Chúng ta không dung túng cho các hành động xóa nhòa những thảm kịch khủng khiếp mà chủ nghĩa phát xít đã gây ra, cũng như dẫn dắt nhân loại trong thế kỷ 20, người đứng đầu Bộ Quốc phòng chỉ ra. Bên cạnh đó, để chuẩn bị cho lễ kỷ niệm ngày chiến thắng sắp tới, ông Shoigu lưu ý rằng vấn đề này cũng nên là trọng tâm chính trong các mục tiêu của Bộ Chỉ huy quân sự. Theo ông, hơn 43.000 sự kiện đã được lên kế hoạch cho lễ kỷ niệm này. Ngoài ra, theo Bộ trưởng Quốc phòng Nga, việc vinh danh các cựu chiến binh trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại và những người tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt, cũng như thúc đẩy hỗ trợ cho gia đình họ, cũng sẽ là một phần quan trọng trong nội dung đại lễ. Các chuyến tham quan bằng tàu hỏa, cũng như các cuộc điện đàm giữa các quân nhân với người thân và bạn bè của họ cũng đã được lên kế hoạch. Các bưu kiện, thư từ và lời chúc mừng cũng đã được gửi đến các cơ sở quân y, ông Shoigu nói thêm. Hôm 7 tháng 3, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng Nga không thấy có điều kiện tiên quyết nào cho hòa bình ở Ukraine, vì vậy nước này sẽ theo đuổi các mục tiêu của mình bằng cách tiếp tục tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng. Đáng chú ý, cùng ngày, Tổng thống Vladimir Putin đã có cuộc gặp với Giám đốc điều hành Sberbank Herman Gref. Trong đó, ông chủ Điện Kremlin nhấn mạnh những thách thức mà Nga đang đối mặt, nhất là từ các lệnh trừng phạt của phương Tây, sẽ thúc đẩy, dẫn dắt đất nước phát triển. Đây có thể là một bước tiến để củng cố chủ quyền quốc gia hơn nữa. Không có vận may nào ở đây, nhưng trong nguy có cơ, đây vẫn là một bước tiến mạnh mẽ, giúp chúng ta củng cố chủ quyền hơn nữa, làm chủ nền kinh tế và tài chính. Đây là điều rất quan trọng, nhà lãnh đạo nói. Ông cũng lưu ý thêm rằng Nga đã vượt qua được những khó khăn nói chung, bất chấp nước ngoài đánh gậy vào hàng loạt lĩnh vực khác nhau của nước này, bao gồm mảng tài chính. Ở diễn biến đáng chú ý khác, TASS đưa tin hôm 7 tháng 3, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã cáo buộc một đặc vụ thuộc Cơ quan An ninh của Ukraine SBU và hơn 20 đồng phạm của anh ta đã được đào tạo để tiến hành các hoạt động phá hoại nhằm vào máy bay A-50 của Nga được triển khai ở Minsk. Nhà lãnh đạo cũng nói rằng những đặc nhiệm này đã đến Belarus thông qua Ba Lan, Latvia và Nga. Họ đã bị bắt giữ. Lãnh đạo Belarus trước đó cũng nói rằng nỗ lực tấn công gần đây nhắm vào máy bay cảnh báo sớm A-50 của Nga tại sân bay Matulyshki gần Minsk không thể xảy ra nếu không có sự đồng ý của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Vladimir Zaryskin, Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu về Cộng đồng các quốc gia độc lập đánh giá những lời lẽ sắc bén của ông Lukashenko nói trên có thể được hiểu là một cách răn đe của Minsk rằng bất kỳ cuộc phá hoại nào khác xảy ra trên lãnh thổ Belarus thêm một lần nữa đều có thể dẫn đến xung đột giữa hai nước láng giềng. Nhà phân tích nói, xét theo giọng điệu gay gắt, Tổng thống Belarus đã đưa ra cảnh báo khá nghiêm trọng. Nếu hành động phá hoại lặp lại, ông Lukashenko sẽ xem đó là căn cứ để tuyên chiến với Ukraine. Ông ấy có lý do để làm như vậy. Vì theo lời của nhà lãnh đạo Belarus, các đặc vụ Ukraine
đã tiến hành tấn công theo lệnh của lãnh đạo nước này. Vào cuối tháng 2, có thông tin cho rằng sân bay Machuleski đã bị tấn công. Máy bay A-50 của lực lượng hàng không vũ trụ Nga bị tập kích và chịu thiệt hại đáng kể. Sau đó, đài truyền hình Belarus đã phát sóng cảnh quay cho thấy chiếc máy bay A-50 vẫn hoạt động tốt. Liên quan đến các gói viện trợ cho Ukraine, Ủy ban Quốc phòng Hạ viện Anh cho biết quốc gia này hiện không có khả năng bổ sung kho dự trữ vũ khí của mình. Điều này gây ra rủi ro an ninh quốc gia và có thể ảnh hưởng đến nỗ lực đảm bảo hỗ trợ cho Kiev. Sputnik News hôm 7 tháng 3 trích dẫn báo cáo của Ủy ban Quốc phòng Hạ viện Anh cho biết kho dự trữ đạn dược của Anh và các quốc gia NATO đang cạn kiệt một cách nghiêm trọng. Một khi không thể bổ sung kho dự trữ, không chỉ khả năng hỗ trợ cho Ukraine gặp rủi ro, mà Vương quốc Anh cũng có thể gặp nguy hiểm nếu phải đối mặt với mối đe dọa bất ngờ. Theo Ủy ban Quốc phòng, chính phủ Anh nên giải quyết vấn đề thiếu hụt lực lượng lao động trong ngành công nghiệp quốc phòng, đồng thời xúc tiến các đơn hàng quan trọng để đảm bảo sự ổn định của chuỗi cung ứng trong dài hạn. Bên cạnh đó, chính phủ nên lên kế hoạch để thay thế các vũ khí dự trữ trong ngắn hạn. Các nhà lập pháp cũng kêu gọi chính phủ nên thực hiện các báo cáo hàng năm về chiến lược quốc phòng, an ninh và công nghiệp. Ngoài ra, kế hoạch tăng số lượng vũ khí và rút ngắn thời gian mua sắm cũng nên được phát thảo chi tiết. Được biết, từ khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine, các quốc gia phương Tây đã cung cấp cho Ukraine nhiều loại hệ thống vũ khí khác nhau, bao gồm tên lửa phòng không, hệ thống phóng rocket đa nòng, xe tăng, pháo tự hành và súng phòng không. Một phần đáng kể vũ khí viện trợ đến từ kho dự trữ vũ khí và đạn dược của các nước. Do đó, một số quan chức phương Tây lo ngại kho vũ khí có thể cạn kiệt nếu không thúc đẩy hoạt động sản xuất quốc phòng. Trước đây, nhà phân tích quân sự người Mỹ David T. Pye từng nhận định, đối với một số vũ khí, Mỹ có thể phải mất gần nửa thế kỷ mới bổ sung đủ sau khi đã viện trợ cho Kiev. Chuyển sang diễn biến tại khu vực châu Á, hãng thông tấn Triều Tiên KCNA hôm 7 tháng 3 dẫn lời em gái lãnh đạo Kim Jong-un tuyên bố bất kỳ phản ứng quân sự nào của Mỹ đối với các cuộc thử nghiệm tên lửa chiến lược của Triều Tiên đều sẽ được Bình Nhưỡng xem là lời tuyên chiến. Theo Sputnik News, bà Kim Yo-jong đưa ra tuyên bố nhằm đáp trả báo cáo từ phía Hàn Quốc, trong đó dẫn lời tư lệnh Mỹ tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương cảnh báo rằng nếu Triều Tiên phóng một tên lửa đạn đạo về phía Thái Bình Dương, thì tên lửa này sẽ bị bắn hạ ngay lập tức. Bà Kim Yo-jong cho rằng cảnh báo từ phía Hoa Kỳ rõ ràng là lời tuyên chiến chống lại Triều Tiên. Thật không phù hợp khi lời cảnh báo đó xuất phát từ Mỹ, một quốc gia thường xuyên tiến hành các vụ thử nghiệm vũ khí. Làm thế nào có thể đánh chặn một tên lửa thử nghiệm chiến lược mà không ảnh hưởng đến an ninh hàng hải và sự ổn định của khu vực nằm ngoài quyền tài phán của Hoa Kỳ? Bà Kim Yo-jong đặt câu hỏi. Bên cạnh đó, Bộ Ngoại giao Triều Tiên cũng cho rằng các cuộc tập trận chung của Mỹ và Hàn Quốc đang làm leo thang căng thẳng tại bán đảo Triều Tiên. Mối đe dọa xảy ra chiến tranh hạt nhân đang trở thành hiện thực do những hành động vô trách nhiệm của Mỹ và Hàn Quốc. Được biết, trong ngày 22 tháng 2, Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản đã tiến hành một cuộc tập trận chung về phòng thủ tên lửa trên biển Nhật Bản. Các máy bay ném bom chiến lược của Mỹ cũng tham gia vào một cuộc tập trận chung khác của Mỹ và Hàn Quốc vào tháng 2. Reuters đưa tin hôm 7 tháng 3, các tình nguyện viên và lực lượng bảo vệ bờ biển của Philippines đã cố gắng xử lý sự cố tràn dầu khi dầu đã loang khắp bờ biển Mindoro. Hơn 40 tình nguyện viên và nhân viên lực lượng bảo vệ bờ biển ở thị trấn Bola đã mặc thiết bị bảo hộ cá nhân nỗ lực làm sạch lớp dầu tràn. Tình nguyện viên Maribel Famadico, 34 tuổi, chia sẻ, lớp dầu loang rất dày và mùi hôi nồng nặc. Nhiều người cảm thấy không ổn khi hít phải mùi cực kỳ khó chịu đó. Cô nói, trước đó vào hôm 28 tháng 2, tàu chở dầu MT Princess Impress chở theo 20 thành viên và khoảng 200.000 lít dầu đã gặp sự cố động cơ khi di chuyển qua vùng biển động trước khi đến điểm đến là tỉnh Iloilo ở miền trung Philippines. Các nhà khoa học về biển tại Đại học Philippines cho biết khoảng 36.000 hecta bao gồm các rạn san hô, rừng ngập mặn và cỏ biển có khả năng bị ảnh hưởng bởi dầu loang. Famadico cho biết công tác dọn dẹp sẽ mất thời gian vì vẫn còn rất nhiều dầu tràn trên biển, do đó khó thể nói trước được thời điểm hoàn thành nỗ lực khắc phục hậu quả. Tàu MT Princess Impress được cho là đã chìm xuống biển, giới chức vẫn đang nỗ lực xác định vị trí của con tàu. Ở Trung Đông, hàng chục người Israel định cư ở làng Huwara thuộc bờ Tây đã tấn công người Palestine để trả thù cho 2 người Israel bị tấn công bằng súng trước đó. Thông tin được Reuters đăng tải vào hôm 7 tháng 3. Trong một video được CCTV đăng tải cho thấy, những người Israel đã tấn công gia đình người Palestine khi họ ngồi trong ô tô đậu bên ngoài một siêu thị. Huwara, ngôi làng có đông đảo người Palestine sinh sống, đã trở thành địa điểm mới nhất chứng kiến cuộc đụng độ giữa người Israel và Palestine sau nhiều tháng tình trạng bạo lực ở bờ Tây ngày càng trở nên tồi tệ.
Lực lượng cảnh sát biên giới và quân đội Israel cho biết đã phải can thiệp dập tắt một số cuộc bạo loạn ở Huwara. Trước đó, một số video được đăng tải trên phương tiện truyền thông xã hội cho thấy một nhóm thanh niên mặc áo đen tấn công một chiếc xe của người Palestine. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vào tối ngày 6 tháng 3 đã nhắc lại lời kêu gọi Israel và Palestine kéo giảm căng thẳng ở bờ Tây. Theo Reuters, chỉ từ đầu năm đến nay, lực lượng Israel đã khiến hơn 65 người Palestine thiệt mạng, bao gồm chiến binh và dân thường. Trong cùng khoảng thời gian đó, Palestine tiêu diệt 13 người Israel. Còn tại Pháp, các cuộc đình công toàn quốc đã tiếp diễn. Theo Reuters, hôm 7 tháng 3, hầu hết các chuyến tàu đều bị đình chỉ, các nhà máy lọc dầu đã bị phong tỏa và năng suất sản xuất điện bị giảm do các công đoàn tổ chức đợt đình công thứ 6, chống lại kế hoạch cải cách lương hưu của chính phủ. Theo Reuters, các cuộc thăm dò ý kiến trong nhiều tuần đã chỉ ra đa số cử tri Pháp từ chối quyết định cải cách, trong đó tuổi hưởng lương hưu sẽ tăng lên 2 năm, tức là vào năm 64 tuổi. Tuy nhiên, chính phủ vẫn tỏ ra kiên định tiến hành kế hoạch trên để bảo vệ hệ thống lương hưu. Nhiều người dân ở Paris cho biết giao thông đường sắt bị gián đoạn nghiêm trọng do cuộc đình công. Tuy nhiên, hầu hết mọi người đều ủng hộ phong trào chống cải cách lương hưu. Các công đoàn cho biết họ sẽ tăng áp lực để thuyết phục các nhà lập pháp không bỏ phiếu cho kế hoạch cải cách. Các cuộc đình công, đặc biệt là tại nhà máy lọc dầu và giao thông đường sắt, có thể kéo dài trong vài ngày. Các cuộc biểu tình đã được lên kế hoạch diễn ra trên khắp nước Pháp sau khi hơn 1,37 triệu người tham gia biểu tình vào ngày 31 tháng 1. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Theo Reuters, một tai nạn liên hoàn kinh hoàng đã xảy ra trên con đường cao tốc gần thị trấn ven biển Oblanca thuộc tỉnh KwaZulu-Natal, Nam Phi. Khoảng 50 phương tiện bị ảnh hưởng trong vụ việc này. Tai nạn xảy ra vào ngày 6 tháng 3 theo giờ địa phương. Dẫn lời nhân chứng tên Hendrik Jersey, Reuters cho biết một chiếc xe tải lớn đã lao vào dòng người xe cộ vào giờ cao điểm buổi sáng, gây ra khung cảnh ngổn ngang như một bãi phế liệu. Giới chức y tế địa phương nói rằng vụ việc khiến ít nhất 35 người bị thương, với 6 trường hợp trong tình trạng nguy kịch, trong đó có một phụ nữ đang mang thai. Các nhà chức trách cảnh báo hiện trường là khu vực nguy hiểm do chưa xác định được hóa chất được chở trên xe tải gây nạn. Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ. Mới đây, cố vấn của Thủ tướng Nhật Bản bà Masako Mori đã lên tiếng cảnh báo rằng Nhật Bản sẽ biến mất nếu không thể đưa ra biện pháp giải quyết tỷ lệ sinh thấp, vốn đang có nguy cơ phá hủy mạng lưới an sinh xã hội và nền kinh tế. Phản hồi trước công bố về việc số trẻ sơ sinh ra đời thấp ở mức kỷ lục vào năm ngoái, bà Mori nói, nếu chúng ta cứ tiếp tục như thế này, đất nước sẽ biến mất. Năm ngoái, số người chết ở Nhật Bản cao gấp đôi số trẻ em được sinh ra, khi Nhật Bản ghi nhận ít hơn 800.000 ca sinh và khoảng 1,58 triệu ca tử vong. Dân số Nhật Bản đã giảm xuống còn 124,6 triệu người, khi chạm mức cao nhất là hơn 128 triệu người vào năm 2008. Hiện tại, tốc độ giảm đang gia tăng. Trong khi đó, tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên đã tăng lên hơn 29% vào năm ngoái. Bà Mori, một nghị sĩ thuộc Thượng viện và là cựu bộ trưởng, người đã tư vấn cho ông Kishida về vấn đề tỷ lệ sinh và các vấn đề về LGBTQ cho biết, tỷ lệ không giảm dần mà đang đi thẳng xuống. Nếu không đưa ra biện pháp ứng phó, hệ thống an sinh xã hội sẽ sụp đổ, sức mạnh kinh tế và công nghiệp sẽ suy giảm và sẽ không có đủ nhân lực cho lực lượng phòng vệ để bảo vệ đất nước. Giữa lúc thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc tổ chức kỳ họp lưỡng hội quan trọng, tình trạng ô nhiễm không khí ở thành phố đã gia tăng đến mức đáng lo ngại vào hôm 7 tháng 3, theo Reuters. Chỉ số chất lượng không khí AQI của Bắc Kinh đã vượt ngưỡng 200 trong ngày thứ 3 liên tiếp, được xếp vào loại không tốt cho sức khỏe. Chất lượng không khí ở thủ đô Bắc Kinh đã được cải thiện rõ rệt trong những năm gần đây nhờ cuộc chiến chống ô nhiễm kể từ năm 2014, liên quan đến việc đóng cửa và di dời các nhà máy công nghiệp ra khỏi trung tâm đô thị, cũng như nâng cao tiêu chuẩn xử lý khí thải. Tuy nhiên, khi Trung Quốc đẩy mạnh hoạt động kinh tế thời hậu Covid-19, một số người lo ngại rằng tình trạng ô nhiễm có nguy cơ tăng lên. Theo Reuters đưa tin, phiên bản búp bê Barbie được tạo hình giống với nhà khoa học vũ trụ tiến sĩ Maggie Andrein-Bokov, MBE, sẽ được ra mắt vào hôm nay nhân dịp kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ 8 tháng 3. Theo một thông báo vào hôm 7 tháng 3, hình mẫu búp bê mô phỏng bà Andrein-Bokov đã được thêm vào loạt phiên bản Barbie mới của anh sau khi những thành tựu quan trọng trong công việc của bà Andrein-Bokov có thể giúp truyền cảm hứng cho các cô gái tiếp cận lĩnh vực STEM, khoa học, công nghệ, kỹ thuật, toán học. Về phần mình, nhà giáo dục và khoa học vũ trụ người Anh cho rằng mọi người thường phản ứng ngạc nhiên khi một phụ nữ da màu đạt được một sự nghiệp như vậy.
Hầu hết chúng ta thường tuân theo những hình ảnh khuôn mẫu có sẵn, và tôi muốn đập tan những khuôn mẫu đó một khi nắm bắt được cơ hội, nhà khoa học nói. Từng là chủ tịch của Hiệp hội Khoa học Anh, bà Andreen Pocock được biết đến nhiều nhất khi giới thiệu một chương trình truyền hình có tên Bầu trời vào ban đêm của Vương quốc Anh, cũng như công việc của một nhà khoa học vũ trụ. Theo bà Andreen Pocock mô tả, nhân vật Bobby mô phỏng hình tượng của bà, mặc một chiếc váy màu xanh đầy sao, liên tưởng đến hình ảnh bầu trời đêm, và kèm theo đó là một chiếc kính viễn vọng. Những người tạo tác thậm chí còn tái hiện những vệt màu tím trên tóc của Barbie, giống hệt bà Andreen Pocock. Khi tôi lớn lên, búp bê Barbie trông không giống tôi chút nào. Vì vậy, việc có được một phiên bản búp bê thực sự là chính mình thật sự rất thú vị, bà Andreen Pocock nói. Bên cạnh đó, bà Andreen Pocock cũng chia sẻ thêm rằng sứ mệnh của cuộc đời bà là khuyến khích các cô gái tìm kiếm sự nghiệp trong lĩnh vực STEM và làm cho nó trở nên gần gũi hơn với mọi người. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!